Chào mừng tất cả mọi người lại đến với chương trình giới thiệu tác giả tác phẩm trên kênh radio Đồng Ca Nhỏ của Đức Tiến. Và kính thưa quý vị, ngày hôm nay Đức Tiến xin phép được giới thiệu tất cả mọi người một người nhạc sĩ đặc biệt, thật sự là rất đặc biệt. Đó chính là nhạc sĩ Trần Vũ Anh Bình. Thì những người anh em nhạc sĩ công giáo trong và ngoài nước hầu hết là biết anh, cũng như là những người anh em nghệ sĩ viết nhạc tự do đều biết đến anh Bình. Nhạc sĩ Trần Vũ Anh Bình, anh là một trong những nhạc sĩ tự do và tôi biết chơi với anh cách đây cũng khoảng mười mấy năm. Lúc đó biến cố của cuộc đời chưa xảy ra với anh. Biến cố nào thì lát nữa tôi sẽ chia sẻ. Thì trước đó thì anh viết dòng nhạc tình, rồi dòng nhạc âm hưởng dân ca, có những ca khúc được các ca sĩ nổi tiếng trình bày, như ca sĩ Đan Trường có ca khúc Nhớ Em Nhớ Cả Câu Hò, tôi nhớ như vậy. Và tôi đã từng nghe ca khúc đó rất mượt mà. Anh Trần Vũ Anh Bình khi đó vẫn còn là một trong những nhạc sĩ tự do và chúng tôi chơi với nhau khá thân thiết và gặp nhau nhiều ở bên phòng thu ánh đèn màu của nhạc sĩ Đắc Tâm, cũng là một trong những nơi có những bước nâng đỡ đàn em trong những ngày đầu tiên, và trong đó có tôi. Nhạc sĩ Trần Vũ Anh Bình sau một thời gian anh viết nhạc tình ca cũng như là với trái tim của lòng trắc ẩn, anh nhìn thấy một cuộc sống có những sự bế tắc và có những sự bất cập của nó, anh đã cất lên những bài ca của riêng mình, tiếng nói của riêng mình, như cho những cái dòng người và những cái số phận phố thị. Thì tôi không nhớ là vào thời điểm nào, nhưng sau đó anh em không gặp nhau và anh Trần Vũ Anh Bình trên báo cũng như là trên báo đài tôi mới hay tin một cái tin rất buồn. Đó chính là một nhạc sĩ bị kết án 4 năm tù vì viết nhạc. Với dòng nhạc như thế nào thì chúng ta khoan khoan nói, nhưng với một nhạc sĩ mà bị bỏ tù là đi cùng chung với lại nhạc sĩ Việt Khang, thì đó là một cái điều rất buồn của một người như Tiến, là mình cũng viết nhạc mà biết một người đồng nghiệp của mình như vậy. Rồi cái biến cố và cái nỗi oan khiêng đó nó qua đi, và bây giờ anh đã trở lại đời sống của mình. Anh vẫn tiếp tục cầm ngòi viết và vẫn viết. Anh vẫn viết với tinh thần của Trần Vũ Anh Bình. Những bài ca về phố thị, những số phận con người thật sự không may mắn, và những tiếng nói riêng biệt của một công dân Việt Nam đòi hỏi và cần những cái công chính. Đó là cái đôi nét về nhạc sĩ Trần Vũ Anh Bình. Và cách đây không lâu tôi có gặp lại anh và có chia sẻ về âm nhạc. Và ngày hôm nay như một cách nào đó để giới thiệu với tất cả mọi người sự trở lại của nhạc sĩ Trần Vũ Anh Bình qua một cái ca khúc do chính anh trình bày. Ca khúc này có tựa đề là Khúc Sông Buồn. Một ca khúc do nhạc sĩ Minh Khang hòa âm và anh Bình trình bày sáng tác. Một ca khúc về tình ca thôi, nhưng mà nó mang mát của một cái nỗi lòng của một đời người, của một tuổi trẻ đã trôi qua trong những ngày tháng ở chốn lao tù. Nó mang mát một cái cuộc tình đã trôi qua mà cái thanh xuân sẽ không thể nào níu vãn được. Đó là những cái tâm tình của Tiến dành cho tất cả mọi người cũng như dành cho anh Bình. Và bây giờ mời mọi người cùng đến với ca khúc Khúc Sông Buồn để chúng ta cùng chiêm nghiệm cuộc sống, tình yêu cũng như là hành trình đời những ngày đang tới. Xin mời mọi người cùng thưởng thức. Thank you.
biết trái tim anh yêu em nhiều. Một tình yêu anh không đổi thay, dù là năm tháng muốn say. Một tình yêu xa quá dài khờ, đã chờ cho em từ lâu. Nhưng em ra đi không nói một lời, cho lòng anh từ đây giá băng. Từng hạt mưa rơi mãi trôi trong lòng anh, nỗi đau đêm từng đêm cuộn dâng lên thành một dòng sông. Dòng sông qua, cùng dòng sông tình em lặng trôi mãi trong đời. Trái tim anh yêu em nhiều, một tình yêu anh không đổi thay, dù là năm tháng cuống xoay. Một tình yêu sao quá dại khờ, chót trao cho em từ lâu. Nhưng em ra đi không nói một lời, cho lòng anh từ đây giá băng. Thành một dòng sông, dòng sông phiêu lãng đến nơi phương trời xa. Gió đưa em về qua, cùng dòng sông tình em lặng trôi. Dòng sông phiêu lãng đến nơi phương trời xa, gió đưa em về qua, cùng dòng sông tình em lặng trôi. Gió đưa em về qua, cùng dòng sông tình em lặng trôi. Mãi trong